Everything is an investment. Okay, hi mọi người. Hello everyone. Today we're gonna do a correction of writing for class IELTS 39. We have 4 essays to correct today. And this is count for 15, test 3, writing task 1. Ok, 4 bài writing cần phải sửa hôm nay. Đây là lớp IELTS 39 và đây là của cam 15. Test 3, writing task 1. Academic. Okay, so the diagram below shows how instant noodles are manufactured. And this is a manufacturing instant noodle process. Là cái quá trình để mà sản xuất ra mì ăn liền. Thì cái biểu đồ bên dưới này nó chỉ được cái cách mà mì ăn liền được sản xuất thôi. Okay, so let's look at this one now. Storage silos. Silo is basically a place when you store things. Nó là một cái kho chứa rồi silos. Storage silo and flour, bột mì nè. And then go to the mixer where water and oil are mixed together. Đó, giai đoạn mixer là nước và dầu dính vô, mix vô. And then rollers will roll the thing into dough sheets. Đi vào cái bánh lăn, nó lăn ra thành cái miếng dough sheets này. Những cái miếng mà bột mì. And then number 4, dough strips. Nó cắt ra thành những cái sợi dough strips này. And then number 5 become noodle disc. Nó trở thành những cái bánh, những cái dạng bánh của mì gói. And then number 6 is cooking in oil and drying. Thứ 6 là nấu nướng lên trong dầu và làm khô lên. And then number 7 is of course adding vegetable and spices. Thêm rau và hương liệu. When you have cups here already. And number 8 is labeling and sealing. Giai đoạn 8 cuối cùng đó là dán nhãn và seal nó lại và hàn gắn nó lại. Okay, let's look at Mr. Vũ now. The process illustrates production instant noodles. What can you see on there? A lot of there are a total. A mean one, remember? So there is a total. There is. Oh, yeah. Remember, A. There's a total, but why is like here there are total? I think that a total of 8 steps. 8 steps is the most important thing in this compound. Giống như cái chữ 8 step nó coi như là cái phần quan trọng nhất trong cái tổng 8 bước hay sao á. Yeah. So 8 steps is the most important, so R, plural. In this automated process. Trong quá trình tự động này, of course this is automated process. But step 1 is not automated. Step 1 là không hề automated nha. Because you need a driver. Sorry, you need a driver to drive the vehicle to bring flour to the storage silo. Step 1 không hề là máy móc nha. Nó là nhờ người đưa cái bột mì này bằng xe tải vào những cái silo này. Nó không hề dùng máy. Step 1 is not using it's not automated. Yeah. I think it's here you should say accept step 1. Yeah, okay. The first step. It's more accurate. Nó sẽ chính xác hơn. Mình ghi là có ngoại trừ cái giai đoạn đầu tiên. Yeah, okay. In this automated process, accept the first step when accept the first step when trucks carrying flour have to be used. Ngoại trừ cái giai đoạn đầu tiên, nơi mà những cái xe tải chứa bột mì phải được sử dụng. Thì tức là nó còn automated nữa. It's not automated, right? So accept the first step when trucks carrying flour have to be used. Yeah. Not automated. Okay. Storing flour in silo. And ending with cups of noodles being labeled and sealed. Đúng rồi, dùng cái dạng mà being này, dùng dạng being này tốt. Very good. Good. Yeah. Cups of noodles being labeled and sealed. The process starts with the flour being pumped. Are you sure pumped? Được bơm vào hả? Yeah. Are you sure it's being pumped? Moment. Oh yeah, look at this one.
Dạ nó phải bơm vào chứ hả? I think they have to pump it in, yeah. Thật sự Dạ. sẽ có mất mát cái giai đoạn này, of course. There will be some loss of flour in this case, I think. Into the depot for storage by trucks. I think by trucks, I think. Because there's not only one truck, I'm sure. Dạ. Này sure luôn là chắc chắn không chỉ có một truck đâu. Dạ. By trucks and then the raw material. Những cái vật liệu. Nó là những vật liệu thô hay là vật liệu thô nói chung? Vật liệu thô nói chung. So you want to say raw material in general. So without asking. Okay, Miss Lynn is here. Perfect. Dạ. Okay. When the raw material is sent. Is, dạ. Giờ là is rồi. Tại vì số ít mà. Không đếm Dạ được. rồi. Lynn. Dạ. Là ở sau vậy là Mọi ít người luôn. nhà, just turn It on can your be luôn. microphone, please. All of you, please. We are correcting writing now, Miss Lynn, and everyone else. It's sent to the mixer where it can be combined. Ít luôn, dạ. Nếu mà sai là sai một giây luôn à. Sai một cái là nó sai tất cả những cái dây dưa liên quan luôn á. If you got one wrong here, all the thing related to it is wrong. Where it can be combined with water and oil. After that, this mixture, hỗn hợp này, very good, passes through the roller. Wait, is it called roller? Có roller này. Dough sheets, which are stripped into separate long pieces by slitter. Wait, slitter? Dạ, máy cắt đó thầy. Is it called slitter or cutter? Dạ. Or slicer? Is it slicer? Yeah, slide. Yeah, slide. I think slice. Yeah. Slicing Yeah, machine, I think. Also called cutting machine, I think. Yeah. What is slitter? You mean splitter or what? Split. Split là tách rời ra. Splitter is not in the Cambridge dictionary yet. So I think here's the right word is by cutting machine. Yeah. Cậu máy cắt đi. Let's just say a cutting machine. Yeah, okay. Vậy cho mọi người dễ hiểu. And here you mentioned roller for the first time, so a roller. Mình phải dùng a để mình nói cái roller là đầu tiên. Yeah. A roller, một cái roller. By a cutting machine then. Dạ rồi. In the fifth step of the process, these strips are molded. Được giống như tạo khuôn rồi đó. Yeah. Into mini. Okay, into mini noodle disc, which are cooked in oil and dried by dehydrator dams. What dehydrators? Là cái máy sấy á thầy. Dryer. Okay, dryer. Nó là dryer chứ mà dạ. Chứ mà em không muốn dùng lại chữ dry kia nên em dehydrator means like you remove the water, yes? Yeah. But remember that a material can be wetted by oil. So by using dehydrator, it's not accurate. Một cái vật liệu nó có thể bị làm cho ướt bởi dùng dầu cơ mà, chứ đâu phải dùng nước đâu mà dehydrator. Dehydrator là loại nước thôi. Cho nên I think it's better to use what's here, drying. So you can use the word dryer, it's better. Yeah, okay. Okay. Tại em cũng không muốn lập từ á nên đâm ra là em dry by. Yeah. So just end it here then. Cooked in oil and dried. Nó chỉ cần vậy thôi. Actually, I just write like this, but yeah, đúng rồi. Lúc đầu là nó không có đủ chữ nên em cố nhét vô. You didn't have enough, did you? Yeah, the next step is vegetable and spices. Vấn đề về văn phạm nè. Grammar problem. The next step, chủ ngữ, this is subject, main verb, this is object. You should have another verb like this. Which are. Yeah. Or that are. You can say that which are added.
Yeah. See, the AI cannot identify this problem. Yeah. Which I added to these dry noodle disk. Không cần phải add được cho cái gì nữa. Because you are repeating the word noodle disk again. Yeah. Finally, this procedure ends with the cups being labeled and sealed. Okay, which I think it sounds really good. Very smooth. Nghe rất smooth, nghe rất là mượt mà luôn á. I think 6.5, something like that. Yeah. Sai có mấy chỗ. Yeah, I think about 6.5. Mình nghĩ là khoảng 36.5. Okay, now Mr. Trung, your turn. Are you excited? The given diagram is straight away. Factories make instant noodle, one common thing in our daily life. Một thứ thông dụng trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta. You're making it sound very personal now. Làm cho nó trở nên rất là cá nhân luôn. Nhưng mà cách này, it's not good. So, one common thing in daily life. Tránh dùng những đại từ nhân xưng để cho nó thấy cái sự cá nhân quá của bài viết nha. Try to avoid personal pronouns because you don't want to make the essay sound personal. Không muốn làm những bài essay nó nghe nó quá cá nhân, của chúng ta, của tôi, của này nọ. One common thing in daily life is enough. Một thứ thông dụng trong đời sống hàng ngày là đủ rồi. Okay, so we need to be careful with this one. In general, there are 8 main steps in the process. Flour can make Travis the start silent before being loaded into the mixer inside the factory. Once in the mixer, the dough is among water and oil to form what? Mixture. Ah, okay. Yeah. To form a mixture, which is then flattened. Cái điều này là một cái điều mà sau đó, cho nên là nó dùng dấu phẩy là chính xác. This is like something that happened after that, so I think you need this comma. Very good. Cần cái dấu phẩy này. Yeah. Được transfer, được vận chuyển bởi cái rollers. Transferred by rollers. Those sheets are... You repeat this word. Bây giờ em lặp lại cái này rồi. Let's use the word these, okay, to refer to it. Nó dùng chữ những cái đó để mà refer, nhắc lại cái those sheets. These are... Or let's just say those are. Những cái đó đi. Those are sliced into those strips and rolled into noodle disk. In the next step, the discs are cooking oil and dried to be put inside cups, in which cái dấu phẩy này cần thiết là this comma is once again necessary. I also added for flavors. Cho những hương vị hay là cho hương vị? I also added flavor. Em thấy là nhiều hương vị khác nhau đó thầy, nên là So you mean many flavors, right? Yeah. The final step involved labeling and sealing instant noodle cups, ready to be sold in the market. Ready to be sold in the market or to the market. Em nghĩ là nó có hai nghĩa luôn, ngoài thị trường hoặc là trong. To be sold in the market. I think in the market's fine. Yeah. Okay, but let's see now. Oops! I knew something was wrong. Có 129 nè, Trung ơi. It's not enough. It's not enough. It's not enough. Okay. So what is missing here? Có cái gì đó thiếu đây không? Let's look at this one for a moment. Is there anything missing from here that you can include? Liệu có cái gì mà mình cần phải thêm vào những cái step này không? Mà giống như cái kiểu viết như thế nào thì tốt hơn nè.
Okay, you can say that you can mention the fact the first step is not automated. Có thể nêu một các cái là cái bước đầu tiên nó không phải tự động hóa mà phải dùng xe tải. Yeah. You can mention that. The first step is not an automated one, in which trucks are needed to carry trucks are needed. The flower. If you use trucks, you must use manpower. Nếu mà mình dùng xe tải chắc chắn phải dùng sức người và để mà lái nó chứ. When you use truck, you need to use human to drive it. With trucks are needed. Chỉ cần một câu này thôi. You just need this one. In which trucks are needed. And then the flour, because you mentioned here already, the trucks carry the flour, right? So you do not need to repeat that again. And nó nêu đến đây là cái trucks nó sẽ mang những cái flour này, cho nên không cần nói lại nữa. In which trucks are needed. The flour are then transferred to are then loaded được bỏ vô. Loaded onto đi vào or loaded onto mixers. Nhưng mà từ cái chỗ bước này mình đâu có biết là load bằng cái gì đâu. You don't know how they load it in, right? Is it by human? Yeah. Or is it by machine? We don't know. Không biết được là bằng tay, bằng máy hay bằng gì á. We don't know exactly. And then loaded flour is then loaded onto mixers. And then once chỗ này thì em nghĩ là cái flour nó mix với lại water với oil thì mình mới thành dough đó thầy, thành dough đó thầy. I know. Right. I loaded it onto mixers. Mình có thể nói theo cách của em cũng được thầy, rồi sau đó raw material send to mix rồi weigh combine rồi gì đó cho nó dài tí. Require an apparatus. A self-control, let's just say a self-operating, một cái cỗ máy mà nó hoạt động được. A self-operating apparatus. Mà trong đó những step còn lại cần phải có một cái cỗ máy, một bộ máy tự hoạt động được, in which the self-operating step requires self-operating apparatus, for example. Okay, let's just include this one, okay? Giờ thêm cái khúc này vô đi. Okay, and you will have enough. You should have enough. You should have enough to... Yeah, 155 is enough. Check nút luôn á. Like, quite close. Okay, let me see if there's anything else you can mention. Liệu còn bất kỳ cái gì khác nữa có thể mention không? Wow, Mình có thể nói cái chỗ floor nó pump to cái silo cũng được thầy.
Second? Có thể thêm cái Ah, chỗ you can talk about the flour being pumped into silos, yes. Nói về cái chỗ mà bột mì được bơm vô cái silo nữa, yes, you can mention that. And then what? Okay, the whole process here, there's no human guarding it, I think. But you cannot say that the whole process does not include human. Because you don't know exactly. Cái nguyên cái process này người ta không có vẽ con người trong đây, nhưng mà mình không thể nào là nói là không có con người tham gia vào được đó. You know? Because what if humans are involved to check the quality of products? Nếu mà con người tham gia vào để kiểm tra chất lượng sản phẩm thì sao? Lúc nào QC, QA đó nha. Quality assurance, quality control lúc nào cũng có đó. QA với QC. Okay. But what else now? You can talk about many cups can be produced simultaneously and a large batch of noodles can be produced. For example, tôi có nói là nhiều cups, nhiều cái ly mì này có thể được sản xuất cùng lúc. Many cups of noodles can be produced simultaneously at the same time. Simultaneously, you know that word, right? Cái chữ simultaneously có nghĩa là at the same time. Simultaneously, it means at the same time. Or you can talk about large batches, những cái mẻ mì. Large batches of noodles can be produced continuously. Những cái mẻ mì có thể được sản xuất một cách liên tục không có ngừng nghỉ chẳng hạn. Something like that. You can mention that, I think. Okay. Now let's see how Lemon does that. Are you excited, Lemon? I would like to hear your voice. Alright. I'm here. This is not a map, okay? Nó không phải bản đồ nha. Cái này là một cái process. Quá trình sản xuất. So be careful with what you write. Cẩn thận những cái bạn viết đó nha. The process is illustrated method of manufacturing and standard hours. What? Có 3 quá trình chính. Bao gồm là gì? Raw material. 3 giai đoạn chính đi. Let's just say that 3 giai đoạn chính đi. 3 main phases. 3 pha chính, 3 cái pha chính, 3 cái giai đoạn chính. I don't want to repeat the word process again. Không muốn lặp lại từ đó đâu. There are 3 main phases including raw material. Raw material, nó là vật liệu hay là những vật liệu thôi? Is it raw material or raw materials? Ít hay số ít hay là Rất là vật liệu ở đây. Tại là vật liệu nói chung thôi, right? You want to say material in general, so it's uncountable, không đếm được nha. Yeah. Raw material. Nhưng mà cái gì raw material? Đưa vật liệu thô vào, đúng không? Cái step thì là đưa vật liệu thô vào nè, quá trình xử lý nè, và đóng gói lại. I think the phases should be like a verb ing form. Nó phải là một cái dạng verb ing nào đó, including loading raw material, for example. loading chưa? Cho nó vào, nhét vào. Processing and selling. Beginning with storing and providing. Chứa và cung cấp ha. Storing and Cái chữ nó kỳ kỳ sao á? It sounds weird. Yeah. Cái câu này kỳ lắm. I think there's something wrong here. Class, can you fix that? Try to correct it somehow, okay? storing. So how can you change something here? Xem thử có thể thay đổi chỗ nào nè.
Em thấy viết theo cách của em là nó general nhất rồi. I think your ways is quite good already. I think. Dạ. Tại vì Yeah, mấy cái là mình có thể dùng cho tất cả các process luôn. Bắt đầu với storing and providing, sau đó ở giai đoạn cuối cùng phẩy mì ăn liền sẽ được hoàn thành. After that, the last steps, instant noodle will be finished. Will be sẽ kết thúc hả? Mì ăn liền sẽ kết thúc, nó kỳ kỳ đó. Instant noodle will be finished. I don't think finish is the right word here. Cái complete với finish nó khác nhau nghĩa nha mọi người. Complete and finish are different in meaning. Instant noodle will be finished. Mì ăn liền sẽ được kết thúc. Nó kỳ kỳ sao á? Will be instant noodle will be. sẽ được. Yeah. Tại cái chữ finish em tưởng nó sẽ là được hoàn thành. Completed. Complete. Let's just say will be ready. Will be sẽ thành phẩm đi. Let's say instant noodle will be ready as finished product. Sẽ sẵn sàng như là thành phẩm đi. Will be ready as finished products. Sẽ sẵn sàng như là thành phẩm. Will be ready as finished products đi. Okay. Firstly, firstly, secondly là nói về ý này ý kia, luận điểm 1, luận điểm 2. Cái từ phù hợp cho steps là gì? Lên mình đã học rồi nha. Nó chính là first, second và last. Firstly is not used for steps. The first. It's used for task 2 writing when you want to talk about ideas. For steps in a process, you must use first. Okay, cái này chịu điểm nặng nè. This one is a big minus if you don't understand that, to use that, okay, in the right way. Which is carried by trucks. But chắc là chỉ có một truck không? You don't know, it's just one truck or not. Cái chỗ này biến nó thành một câu đi, khác đi. Try to turn it into a new sentence here. Flowers move on the mixer. On the mixer tức là nó nằm trên cái đó chứ không phải nằm trong. On it is like on top. So I think on to is a better word. Move on to the mixer. Let's move on to the mixer. Tức là đem bỏ vô trong nhưng mà lại nhưng mà giống như đổ bên trên cái mixer đi vô trong rồi đó. Đổ là phải đổ từ trên xuống. You move on to, so on top and into it. Move on to the mixer. And which is combined with water and oil. What? Sai về ngữ pháp nè. At which is combined and then turn into the mixture. What? Wrong grammar. And turn into a mixture. Em nêu cái mixture lần đầu tiên và được biến thành một hỗn hợp. You're talking about mixture in the first time, so a mixture and turn into a mixture. Cái chỗ này cũng vậy. Same thing. You talk about mixer at first time, right? Nói về mixer lần đầu tiên. At the first time you talk about it, a mixer. Sau đó bột được chuyển vào một cái máy trộn. It's moved on to a mixer at which is combined with water and oil and turned into a mixture. Afterward, it is thin. Nó trở nên, nó được làm cho mỏng ra hả? Thin. Được làm cho mỏng ra, tức là giống bỏ nước cho nó loãng ra hay sao? It's thin means it's diluted, right? Thin can mean many things. Look at this one. Verb thin. Động từ thin.
Yeah. To make a substance less thick, often by adding a liquid to it. Làm cho một cái chất nào đó nó ít dày đặc hơn, thường là bằng chuyện thêm cái chất lỏng cho nó, tức là làm loãng ra gì nè. Động từ thin là làm loãng ra, chứ cái từ phù hợp ở đây là gì? Là nó cắt ra. I don't think thin is the right word. Thin here means dilute, làm loãng ra. So the right word here is sliced. Nó được cắt lát ra đúng. Wait, it's not sliced. Được cán mỏng ra mới đúng chứ. It is cán mỏng. Those sheets. If you don't know the right word, let's say it is roll. Roll on. Nó được roll on. Giống như lấy cái cây cán bột á, roll on. It's like taking a roller and you roll it on, you know. It is roll on to become those sheets. By rollers, bằng cách dùng những cái bánh răng mà bánh nó gọi là gì? Bánh xoay, rollers become those sheets by rollers. And change to the next step. What? Okay. Cái roller đây có rồi. And change to the next step by rollers. Biến thành those sheets là đương nhiên nó sẽ biến đổi đến cái đoạn tiếp theo rồi, cái này không cần thiết. It's not necessary because if you roll it on to become those sheet, it already changes. So you have to be careful if you have enough words or not, okay? Word count. 151. Nên nãy em có những cái câu mà hay thừa cho nó kéo dài á. It's quite dangerous. So close. So close. Transform into those strips. Biến đổi, transform thì nó cũng hơi quá đáng. I think slice, bây giờ mới là slice nè, bây giờ mới là cắt mỏng rồi nè. Here you slice. Slice. Slice, cắt miếng into those strips by a cutter. Bằng cái đồ cắt. And push into a reeling machine. Cái máy cuộn. Moments. Mình chuyện lắc lư. Reeling machine. I don't know what reeling machine is. Are you sure it's the right word? Em chắc là một cái từ phù hợp không vậy? Google thử. Em ghép thử. What is a reeling machine? I have no idea what the reeling machine is. What is a reeling machine? A reeling machine for winding threads on reels of spools. Tức là nó là một cái máy để mà nó để mấy cái sợi dây chỉ á, nó vặn vẹo lên trên cái sợi dây chỉ, xong rồi nó giống như máy dệt rồi đó. Yeah. Cái này nó thiên về máy dệt nhiều hơn. Alright, máy dệt. It's reeling machines. Máy dệt hay vô lý? Why do you need a reeling machine in noodle production? What? Em tưởng là máy cuộn á thầy. Tại cái reel là nó cuộn. Rolling hả? Rolling machine. Rolling machine. Are you sure this is rolling or reeling? Well, let's look at this one. We don't know exactly what machine it is, okay? Chúng ta không biết được chắc chắn là máy gì nha.
And I don't think you need to know that. Không nghĩ là các bạn cần biết điều đó nữa. I think noodle disk. máy cuộn lại đi, rolling đi. Rolling. I think like rolling. Rolling thì nó là giống với roller rồi. Ok. Rolling. Okay. Tại mình dùng chữ rolling machine thì người ta sẽ confuse lại cái máy ở trên. Tại roller với rolling machine là gần như là giống nhau. Nếu mà dịch về nghĩa. It's slanted dough stripped by a cutter and push into another machine. Let's just say được push vào một cỗ máy khác, nơi mà nó được cuộn lại thành noodle disk. Let's just say push into another machine in which it is subsequently curled into noodle disk. Được đẩy vào trong một cỗ máy khác mà trong đó nó tiếp tục được cuộn lại thành những cái đĩa mì. Let's just say that. Cái chỗ này nên tách nó thành câu luôn rồi. You need to split this one because this sentence is too long already. Cái câu này quá dài rồi. Tách ra đi. Someone say something? Room set so close. And before they put into cups. Let's just say before they are put into cups. Trước khi chúng được đặt vào những cái ly, noodle disk are processed at the được xử lý at the heating and drying steps, được xử lý ở giai đoạn làm nóng và làm khô. Ok. Nhưng mà cái này lại quên không nói là làm nóng còn làm khô ở trong dầu nha. You didn't mention the heating by what? It's cooking, not heating. Okay. Heating means like you apply heat, but cooking means you apply heat until it how can I say, it bubbles or until it's cooked. Cái giai đoạn làm nóng nó khác với lại nấu nướng nha. Nấu nướng là phải dùng rất là nhiều nhiệt để mà giống như kiểu mà nó được nấu lên, nó biến độ hóa tính lý tính luôn. Còn là heating nó chỉ làm cho nó nóng lên thôi, nhưng mà chưa chắc là nó được nấu chín nha. Heating it's like you provide heat, but it's not certain whether they are cooked or not. Okay. But cooking, surely everything is cooked. It change physically and chemically. Biến đổi hóa tính, lý tính luôn. Okay. And you use a lot more energy. So I think you should use the word cooking here. Thiệt luôn á. Em dùng từ hơi sai hơn nhiều quá. At the cooking and drying step. Tại vì em không hiểu Thầy ơi, còn một cái nữa em thấy mình dùng cái chữ before putting in the cup á, nó sẽ hợp lý hơn thầy. Tại vì ở trước là mình dùng chữ đây rồi sau mình dùng chữ noodle dish á, thì nó lại lặp với lại cái câu trước á. Rồi phía sau mình sửa thành chữ đây thì nó sẽ hợp lý hơn. Nó phải là dạng bị động mới đúng nha. Trước khi được đặt vào những cái ly, tại vì cái mì đâu tự đặt đâu, nó phải được đặt vào dùng bị động. You need to use the passive form because the noodles cannot itself put itself. It cannot put itself. Nó không tự đặt bản thân nó được. It will be put in the cups. Rồi sau đó mình dùng cái chữ đây là được. Không có the nha. Because cups in general, những cái ly nói chung và số nhiều nè. General and plural as well. Yeah. A process of the cooking. Cái chỗ noodle là mình oil, right? Hay là mình dùng cái đi sạch. Cooking in oil, yeah. Này phải là cooking in oil nha. Before being processed of the oil cooking. Yeah. And drying step. And then it's spice up.
nó được làm cho spice up. Spice up có nghĩa là gì? Làm cho nó hứng thú lên, làm cho nó thú vị lên, làm cho nó có vị lên. To spice up a party, for example, làm cho nó hứng thú một bữa tiệc lên, là spice up a love life, làm cho cái chuyện tình nó thú vị, nó có nhiều hương vị hơn như thế. So you're using word wrong a lot of those. Làm anh hiểu sai về cái nghĩa và cách sử dụng từ rất là nhiều luôn á, cho nên mới xài sai như vậy. After that, it is spices are added. Những cái hương liệu được thêm vào. Is it spices? Yeah, spices plural. And vegetable as well. Em quên ghi cái vegetable nữa. Phải dùng ở đâu đó thầy? Including thầy. Including. Okay. After that, Vegetable and spicy and được rồi. to enhance taste, để làm gia tăng hương vị. To enhance taste. To enhance taste. Certain items are added. Một số vật dụng được thêm vào. Certain items are added. Including vegetable, including không có chấm này đâu. Sau đó để là gia tăng cái vị của nó, thì một số vật dụng, một số thứ được thêm vào, bao gồm là vegetables and spices. The final process. Cái chỗ này dùng chờ được nè, tại vì mình biết là mình đang nói về cái miệng liền nào. We know exactly what instant noodle we're talking about now, so you can use the definite article the dirty here. Nó xác định rồi, tại vì mình nói bao nhiêu thứ rồi, bây giờ người ta xác định là mình đang nói cái gì mà. Yeah. The instant noodle are labeled and sealed. Let's see now how many words. Oof. See, 152. Thầy ơi, cho em Say again. cái chỗ mà sau chữ be in, before be input, in cup á, mình dùng chữ this được không thầy? Say again. Tại vì chữ ý là sau chỗ be input, put in cup á. Yes. Tại vì em thấy chữ noodle this là nó để lặp lại. Có nghĩa là phải nhắc ở trước rồi thì mình gọi là this được. Okay, I see. Đi this cũng được thầy. These được rồi, thật sự là these được rồi. Yeah. Because you can use these to refer to noodle cups. 151. 151, oh my god. So close. A process of cooking and drying steps. Muốn kéo dài hơn không? Mình thêm cái ý có oil vô. You want to make it longer? You can say that cooking and drying steps. Cooking and oil cũng được thầy. It is worth noting that, rất đáng chú ý một điều rằng, oil is involved. Oil is involved to oil is involved to cook before it is worth noting that oil is involved. Đáng nói rằng là dầu có tham gia vào. It is worth noting that oil is involved. In this step. Đáng nói rằng dầu có tham gia vào trong cái quá trình này. This step is basically cooking and drying step. Or just this. Alright, good enough. Nhưng mà làm anh cách sử dụng từ sai nhiều quá, em sẽ bị trừ điểm hơi bị nhiều đó nha, về vocabulary đó nha. Yeah. Your word usage is like a lot of them are wrong. You might be reduced, okay? Your score may be affected. Vocabulary. Nhưng mà vocabulary thực sự không có nhiều lắm.
Nếu tính ra với task response và cái CC, coherence and cohesion. Coherence and cohesion là 30% of your score. Task response 40%. So even though the way you understand the words are quite wrong sometimes, but it's not that bad. You might get band 6 still. Dù là em sử dụng từ xa hơi bị nhiều, nhưng mà do cái cấu trúc điểm á, cho nên là nó không bị trừ nhiều lắm đâu. Nó vẫn được 36 chấm hay gì. Ok. Nếu mà nó gây hiểu lầm, rớt xuống band 5 chấm ngay. If your essay causes confusion, drop to band 5. Now, Miss Lin, are you excited that it's time for your essay? Yeah. Of course you should be excited. What's going on today? Have your day been okay? A little bit tired. Of course. Everyone should be really tired. And today is not a good day, to be honest. Nói thiệt với bạn luôn á. Cái năng lượng này nó rất là kỳ cục. Nó rất là ngộ luôn á. Not a good energy today. Nói thiệt là em thích đọc bài của chị Linh nữa, tại vì nó có nhiều cái từ vựng. Thật sự là Linh có cái phong cách viết khá hay. Nếu mà Linh học theo cái đà này có thể lên được 7 chấm hoặc 7.5. Dạ đúng rồi. With style, it's an absolute requirement for band 7. Cái phong cách đó, nó là cái đòi hỏi mà rất là quan trọng, rất là absolute, rất là important cho cái band 7 nha mọi người. Yeah. I really like Mr. Lin's style. Yeah. Yeah. Quy trình này được vận hành tự động. The procedures is operated automatically trên một băng chuyền. Very good. You mentioned conveyor belt. Mấy bạn không nhìn được cái chuyện này. Đó là cái băng chuyền. It's a conveyor belt. Which comprises 8 stages. Mà bao gồm 8 giai đoạn. Commencing with, bắt đầu với nè. Beginning with, commencing with. Raw material being stored. Đó, bạn sai đúng luôn. Raw material phải không có S. See, she uses raw material without S. Perfect. Tức là cho đến phút này, cách sử dụng từ của Linh rất chặt chẽ và bạn hiểu chính xác luôn cách sử dụng từ. Until here she understands exactly how to use the vocabulary. You see? Being stored in storage silos and ending with finished products. Và kết thúc với những thành phẩm being ready for sale. Sẵn sàng để bán. Thì đúng rồi, tao làm mì để làm gì? Đương nhiên là để bán rồi. Of course, people produce instant noodle to sell, of course. Unless you are working for a charity. Thay vì nếu mà các bạn làm việc cho charity, cho từ thiện thì mới không phải để bán thôi. Okay, how many words is this one? 166. Perfect. Okay, as is illustrated. Như là được biểu đạt. Very good. At the initial start of the process. Ở giai đoạn khởi đầu của quá trình này, flour is pumped into storage silo by a truck. Có thể nói là a truck hoặc là trucks cũng được, thực sự là một cái xe tải hoặc là nhiều xe tải cũng được. I think a truck or many trucks. Before being put into a mixer with the addition of oil and water. Trước khi được đặt vào một cái máy trộn với sự thêm vào của dầu và nước. Tại sao cái này là A, cái này là D? Mọi người ai giải thích được? Who can explain why is A here but here, D here? Here, you're talking about a mixer at the first time, so it's indefinite. Mình nói về cái mixer lần đầu tiên, nó không xác định phải là A. Here, but you want to talk about what addition? It's an addition in specific. Mình nói về một cái sự thêm vào cụ thể, là sự thêm vào cái gì? Đó chính là oil and water. A specific addition, that is the addition of oil and water. Okay. Yeah.
So that's why she understands very well. You see, cái văn phạm của bạn cũng rất vững luôn. Vocabulary and grammar, she's very good, to be honest. And then, having been blended, sau khi đã được trộn lẫn, the resulting mixture is placed onto rollers. Cái hỗn hợp mà là kết quả này, ok, thì được đặt vào những cái rollers. Onto chứ không phải là into nha. Được đặt lên trên những cái roller chứ không phải là đi vào cái rollers. It's onto rollers, very good. When it is flattened, nó được làm cho cán mỏng ra into dough sheets. After which it is cut into dough strips by a cutting machine. Very good. Rất tốt. The next steps, mình không cần lặp lại những cái này nữa. You do not need to repeat this word. These are formed into noodle disc. Okay. Into noodle disc. And left to dry, được để yên cho mà khô lên. And left to dry. Hai giai đoạn cuối cùng của quá trình này, thì cái hai giai đoạn cuối nó mới là cái chính. These are the main thing in this whole thing. Two final steps is the main thing in two final steps of the process. So two final steps, plural, số nhiều, so involve. It's plural, so involve without s. Involve packaging noodles. Bao gồm cái chuyện mà đóng gói cái mì, những cái mì. Thì đến cái lúc này là phải có the rồi, tại vì mình biết là mình đang nói cái mì nào. Actually in here, we know exactly what noodle we are talking about. So, the noodles. Nhưng mà chỗ này có thể bạn làm rõ là cái noodle nào. Đó chính là những cái bánh mì ở đây. Cái bánh của cái mì á. Now, maybe she wants to make it clear. She used noodle disc here. Okay. Once these noodle discs are dried, they are put into cups together with vegetable and spices to add flavor. Cái chỗ này á, là bạn muốn nói là hương vị nói chung thôi mà. Here she wants to say flavor in general, so no S. Finally, these cups of noodles. Bị lặp lại. Repeat repeating. Cups, right? These cup noodles. Có thể dùng cup noodle để làm cho nó nghe có vẻ chính xác hơn ở đây. She want to make it clear, because if you use these again, it might be confusion. There might be confusion, right? Nếu mà chỗ này mình dùng cái these không thôi á, có thể người ta hiểu lầm là these nào. Lỡ đâu là vegetable và spices hả? Thực sự là these này nó refer vào cái cups noodles. Cho nên phải nói rõ ràng ra. I think here, if you use these, people can confuse like, okay, are these vegetables and spices? Or these are cups of noodles? Or these are noodle disc? Cái nào? Refer cho cái nào? What does it refer to? So, to make it clear, you can say these cups of noodles. Okay. Để làm cho nó rõ ràng ra, mình nên nói là these cups of noodles are labeled and sealed before being distributed for sale. Trước khi được dán nhãn và được hàng lại, trước khi được phân phối và bán. Phân phối để bán. Okay, very good. You have a style, Miss Lynn. I think this one deserves a band 7. Thầy nghĩ cái bài của Linh đáng được band 7. Yeah. Nghe nó sẽ hay ho hơn. Nó hay hơn nhiều á. Yeah, it sounds much better. And then word usage is good. Grammar is good. Task response very good as well. The fluency is good. So CC is good. Tất cả 4 band điểm nó đều khá cao đấy.
Cho nên thầy nghĩ bài này có lên đáng 7 chấm. I think Lynn, you can get 9-7 now, I think. With this essay, I think. Okay. Any question, class? Có câu hỏi gì không mọi người? Dạ không ạ. Alright. So remember that Saturday we have no class because I have piano show, okay? So Sunday it's Sunday is time for speaking, okay? So right. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.